11 hồi xin được liên tục đến phẩm thứ 10. Nam mô A Di Đà Phật. Trước đèn xem chuyện Tây Minh, thấy đời chẳng hạ vô tình lắm thay. Ngọc hoàng cầm sổ nơi tay, quyết mà vũ bỏ đời nay hồn hào. Nam tạo kinh khủng khấu đầu, xin thương trần thế đảo màu chuyện ban. Ngọc hoàng nghe nói rất mừng, sai người giá võ qua miền lội âm. Kế đó Phật tổ Gia Lâm tấu cùng Ngọc Đế thấp cao tỏ tường. Minh Dương có tới Phật đường, giáo khuyên dưới thế chúng ương tu trì. Lại cải Di Lặc Bôn Phi, qua xin Thượng Đế cứu thề chung ương. Di Lặc qua tới thiên đường, thiên đình dạy rước Ngọc Đường hỏi qua. Chẳng hay bái yết chào ca, dân du ta bà hay có chi đây. Di Lặc Phật mới tấu bài, lôi âm Phật tổ giải rài qua đây. Ngọc hoàng mới tỏ lời này, chẳng hay Phật giải qua rài làm chi. Di Lặc mới tấu một khi, Minh Dương cầu Phật cứu rài chung ương. Cuối sinh Thượng Đế xót thương, xin đừng vũ sổ cõi trần chung ương. Minh Dương như đích đoạn trường, qua tới Phật đường cầu cứu thế gian. Thiên đình nghe nói khó toan, sổ văn chung giấy đã tròn bắt quân. Biểu lo vũ bỏ trần gian, chẳng biết có còn hay vũ sổ đi. Nghe qua Di Lặc sâu bi, thương thai hạ giấy xiết chi u sầu. Thiên đình tỏ trước Ngọc Lầu, từ bi Phật hải qua rài Bắc Môn. Đặng hỏi bắt đầu tinh quân, sổ văn chung giấy có còn hay không. Phật dân gia võ đăng dân, bắt phương nhâm quý thiên môn bước vào. Bắt đầu vỗ giả thỉnh vào, bạch qua với Phật tới âu chuyện gì. Di Lặc mới nói một khi, có lệnh thiên trước ngài rài lôi âm. Sai tôi Di Lặc đặng dân,
qua xem số bộ cõi chàng chung ương. Chẳng hay số nọ tại đường, hay là đã vô thời phân tôi tường. Bắt đầu bạch lại tỏ tường, cám thương chẳng thế nên tôi chưa đành. Nên xin Thượng Đế từ bi, thứ dùng cho kẻ ngu si dưới trần. Thiên đình nghe tấu có nhân, phần thì có Phật Tây Đường cũng xin. Bắt đầu bạch hết chương tình, lời cùng Di Lạc đính ninh. Lời này xin Phật trở lại lôi âm, nói cho mình để phải răng cõi trần. Chúng ương không kể thánh thần, lại thêm rủa chửi nhiều lần bất nhân. Lượng thần tư mạng lên châu, tội dưới dương thế người tâu muôn phần. Lại thêm tam vị thi thần, cánh thân nhật lễ nạp cung một lần. Tội dữ thiệt đã vô ngàn, xem trong kinh sổ khó phần thứ tha. Rồi tấu nhờ có Thích Ca, vì lòng minh đế mà tha dương trần. Kể từ mẫu ngũ tấn binh, nếu còn thối dữ thác rồi đừng than. Nếu ai ăn ở nghinh ngang, kiều chỉ có nấy đừng than. Đừng phiền kêu phước có phước liền, kêu quả quả tới liền liền đâu sai. Ác nhân tai quả tại gia, làm lành mà đức Phật mà dựa theo. Nghinh ngang như cột xa kèo, làm lành hộ có Phật tiên thánh thần. Bấy lâu Phật ở nước Tần, bây giờ Phật lại trở lần về Nam. Chẳng cần chùa miếu đình am, thảo lư nhân đức có hàng quan âm. Chùa am rực rỡ chớ lầm, là nơi danh lợi vực thầm thế gian. Phật trời tiên thánh nào ham, làm cho hao tốn của dân dương trần. Phật trời thương kẻ đức nhân, Phật trời đâu muốn bạc tiền của dân. Thánh thần thương kẻ hiếu ân, thương người nhớ đức nào cần dịch theo. Thánh xưa cấm chẳng sát sanh, thánh thần nào biểu sát sanh bao giờ. Tại trong thiên hạ ước mơ, kêu rủa ôm dịch, dịch ôm áp vào. Hồi xưa ma quỷ
đường chào, bây giờ ma quỷ đường chào khiến say. Biểu xuống chung giấy hành hài răng, kẻ bạc ác ước mơ sắc tài. Ý quyền chẳng có kể ai, đánh chửi chẳng kể chê bai luân thường. Ngọc hoàng xem thấy thảm thương, sai hàng công nữ xuống nơi dương trần. Người thời giá kẻ bận nhân, người thời điều đó má hồng tốt xinh. Thiện nam xem thấy động tình, tham bề chẳng vô bỏ mình dông thân. Tính nở ác đức bất nhân, ý mình lãnh lợi bán buôn lành phần. Bất kỳ già trẻ không cần, ỷ khôn chửi rủa mắng thôi muôn ngàn. Nói mình là chỉ bán hàng, lẽ nào mà lại thua đàn nhà quê. Công nương giả kẻ dại khờ, mua tôm mua cá mua đài trầu cao. Mua gấm mua nhiễu sắc màu, của mười chá một thở dài làm sao. Người hiền đâu biết giá nào, phải thời mua bán không thời làm thinh. Đứa hùng nó chẳng gì tình, ỷ khôn ngốn ẩu nói mình rằng lanh. Công nương đâu có tương tranh, mới lỗi một lần không chấp làm chi. Để coi nó biết vậy thì, bỏ tanh hôn ẩu làm lành hay không. Thương ngày đi khắp chợ đông, tới đâu coi cũng không ai làm lành. Công nương thấy vậy thêm phiền, muốn chờ hung dữ dưới miền chợ đông. Phố xa đâu cũng điều lầm, bán hàng nhiều đứa ăn nằm chẳng yên. Lâm bệnh thiệt rất chẳng hiền, an nam lấy khách ỷ tiền dông thân. Bán hàng thiệt hốn muôn phần, bán dành mua vật thiệt loài cường phu. Thế vậy cải ác nó tu, huống chi quần tước ngang tàn làm chi. Nhân sanh thiên số nan kỳ, không ai ở đẳng ngoài trời mà vô. Chớ nên hung ác hồ đồ, lâm vào khó gỡ như cờ bị dây. Thấy đời tôi lại sâu tây, đêm nằm nước mắt chảy ngay lưng chồng. Cám thương thiên hạ long đông, phải chi ba tánh một lòng như tôi. Như cây khô đã nứt chồi, tu nhân tích đức Phật trời mến thương.
cõi chẳng ít kẻ hiền lương, cho nên lộn lão âm dương vậy mà có tu Phật độ an hòa. Lung lăng má quỷ khảo tra liền liền, làm cho tôn của hao tiền tàn gia bại sản, nào yên thân mình, khiến cho thiên hạ bất bình. Anh em lộn lão sanh linh nào qua, tôm heo tôm vịt tôm gà hết của trong nhà, thiếu nợ người ta. Nói thời thiên hạ ghét ta, vì tình đồ đệ trao ra một bài. Cám thương trần hạ gái trai, ra bài giáo thiện khỏi tai nạn sầu. Bây giờ còn dấu chỉ đây, từ đây riết tới không lâu mà chờ. Binh dần nhiều chỗ bơ vơ, qua năm đinh mão như tờ rối cuồng. Năm mẹo tháng mẹo chưa buồn, năm mẹo tháng hỡi lụy tuôn dầm về. Vậy mà chưa mấy ổ ê, trung ương rồng lộn ê hề thay thi. Mèo kêu riết tới ai bi, tới gà về ổ văn thì bình an. Thương thay đồ để ngùi ngùi, mang lời thế sự không nguôi tấm lòng. Gạn cho hết đục tới trong, thương thay đồ để hết lòng chẳng buông. Lửa đồng mà đúc lấy chuông, lửa người hiền đức mà thương lâu dài. Quê lô ký tả một bài, diễn bản châu quận hậu lai phán tường. Văn dài lời nói thảm thương, muốn thời hãy đọc không thời đừng nghe. Giảng kinh không phải thơ dè, nên ngồi đắc đặng không nghe lại cười. Giảng kinh có tiếng không người, chừng có chín mười không phải mình tôi. Huệ lưu bút ký tả rồi, đặng cho thiên hạ dấu rồi để đời. Nam mô Tam giáo công đồng, chứng minh độ người dương thế. Hết cuốn thứ 10, tiếp đến cuốn thứ 11. Tám quân nay sắp hết rồi, Phật trời hội nghị lập đời thượng quân. Chuyện rao khắp hết thế gian, thành tâm tu niệm khỏi cơn hiểm nghèo. À quân nay thể như bèo, nay còn mãi mất hiểm nghèo thon giòn. Lớp thị tật bệnh gầy mòn, lớp thị báo lục nhân dân khốn nàng.
lớp đau, lớp chết nhộn nhàng, lớp thì ban trái bốn mùa nào ăn. Lớp thời xu thế đa đoan, lớp kia lớp nọ khổ nàng biết bao. Lớp thời tà quỷ lao sao, xuôi mưu làm loạn hại dân muôn ngàn. Giả hình giả dạng nào tàn, ai ham quê nguyệt thì mang lấy sầu. Hỗn hào chẳng có khỏi đâu, trời đã mở cửa thả bầu yêu tinh. Thấy đời chẳng hạ bất bình, chửi rủa chẳng kể thần linh chút nào. Chửi cha mắng mẹ bao hao, khi chê trời Phật hùng hào lắm thay. Tưởng hành tương cốt bằng cây, đạt tên kiêu ngạo khổ thay bớ chằn. Phật trời đâu mắc tội chàng, cho nên cõi thế hạnh thân làm vậy. Ngọc hoàng trên chính tầng mây, Phật trời ngự chốn phương Tây lôi đài. Thánh thần có thiếu nợ ai, cho nên chàng hạ réo kêu hoài hoài. Đại càng nào phải tai sai, cho nên chẳng hạ réo mà dịch ôn. Ngũ hành sơn động chúa ôn, cũng không chọc ghẹo dưới miền trần gian. Thất nương bãi phẩm rõ ràng, dầu cho cứu phẩm thời là cố cung, cũng không thiếu nợ dưới trần, cho nên kêu réo chuyển gian non bồng. Quán công châu tướng hai ông, nợ chẳng trả hết réo kêu làm gì. Hưng bình tài lý bốn người, tham gian của thế vậy mà món chi. Cho nên dương thế réo kêu, lòng dương ngũ dị cướp chi của trần. Cho nên kêu réo vang rần, thủy long hạ bá không dành ruộng châu. Trần gian kêu réo nhức đầu, linh thần thố võ phá nào nhà ai. Cho nên kêu réo hoài hoài, năm non bãi núi cũng không thua bài. Cho nên chàng hạ kêu hoài, réo kêu thì mắt quả tai liền liền. Tối đây vốn thiệt là điên, Phật trời cho giải dưới miền trần gian. Đêm nằm giấc ngủ nào an, thương chồng lê thứ mắt đàn yêu ma. Phải chi thiên hạ như ta, thành tâm niệm Phật Di Đà Thích Ca. Tôi khùng nói chuyện Di Đà, người khôn thì réo các ông các bà.
chửi rủa reo hết gần xa. Ông kia bà nó đổ mà bà cung, Phật trời thần thánh đâu dung, mấy đứa hùng ác còn dung nổi gì. Người nào niệm Phật từ bi, thần lành theo giữ sợ gì mang tay. Lúng lăng hung ác ý tài, thời có thần giữ theo hoài hai bên. Khuyến trong thiên hạ gần xa, phải suy phải xét trẻ già chớn. Tôi đã biết hết tỏ tường, tội phước hai lẽ không phương nào lầm. Tu hành thì đặng thiện tâm, ác nhân lại mắc cõi âm luân hồi. Tu hành sao sẽ sang giàu, tiền căn nhân quả diệu màu không ngờ. Thứ nhất lấy vợ người ta, thứ nhì ác đức sanh ra thú cầm, thứ ba châu chó làm ăn, thứ tư có chữa phá thai vậy mà. Sanh rồi thác xuống diêm la, xa vào hắc ám khảo tra khổ hình. Thứ năm chẳng kể diêm đình, thứ sáu khi dễ Phật thần thánh tiên. Thứ bảy chế trong cửu quyền, thứ tám hiếp đáp người hiền mồ côi. Cho nên mắt đỏ luân hồi, cùng căn mạc kiếp mạc đời chung thân. Thứ chín chửi do mắng dòng đánh đài, chửi tớ đắng cay muôn phần. Tuy là nó ở tớ đài, thiên sanh nhân số phải xây luân hồi. Ai ai cũng số ở trời, tiền căn báo hậu vậy thời bớ dân. Lung lăng thời khó muôn phần, nói cho ba tánh dưới trần luận suy. Thứ mười đừng có khinh khi, khó nghèo tàn tật với người cùi đuôi. Thấy ai đôi khó cúc côi, sang vào hiệp đáp vô hồi chẳng thương. Đừng khoe lớn cột cao rường, bạc muôn lúa giữa chẳng thương dân nghèo. Ngồi trên đỉnh núi treo leo, thấy trong thiên hạ như bèo trôi sông. Xung dậy một hội rất đông, cuồng phong thổi tới gẫm trong còn gì. Mèo kêu nghe tiếng ai bi, quân thần phụ tử xiết chi ưu phiền. Rồng bãi sao xuyến nào yên, rắn bò giáp với đảo điên dương trần. Chừng nào có ngựa có lân, có quỳ có phụng có quân có thần. Năm năm sáu tháng lòng đông, nhân dân thiên hạ mắt
dòng vạn nan. Kẻ thời mất vợ khóc than, người thời chồng chết réo vang ôm sờm. Con nít kêu mẹ réo cha, ông bà khóc cháu thiệt là thiết tha. Ông bà tuổi tác đã già, cháu còn thơ ấu sớm dời diêm lan. Thiếu niên bạc ngát vậy mà, cho nên dẫn xuống diêm la hành hình. Dương chẳng chẳng kể thiên đình, lương thần cư mạng tâu trình thượng thiên. Ngọc hoàng sai các thần tiên, ứng cỡ răng dạy khắp miền trần gian. Xin người dương thế đừng ngang, dương chẳng ai cũng ở trong lưới trời. Ráng mà tu niệm ở đời, trên thiên dưới địa bốn bên chư thần. Tu cầu chư thánh hộ cùng, nghìn ngang chẳng kể Phật trời đâu dung. Xem đời thấy việc rất hung, bốn phương tam hướng chính tầng nổ ra. Mười phương ngạ quỷ yêu ma, áp vào giết hại người ta dương trần. Chống chiên hò hét vang rần, hết tiền hết của hết thân của trần. Như ai sớm biết ân cần, tu thân tịnh đức mười phần thảnh thơi. Tối nay dưng lệnh Phật trời, rao cho thiên hạ dưới đời đặng hay. Cuộc đời các việc tỏ bài, dữ lành đâu có nào sai đâu là. Tử lòng trai gái trẻ già, tu hành tai nạn lánh xa nào gần. Yêu cha chung chúa sự thân, bất chung bất hiếu thị thân chẳng còn. Trai tham dâm dục nào an, gái không tiết hạnh lăng loàn tả tơi. Ở cho vẹn vẽ vậy thời, trai giữ chung hiếu gái gìn tiết chinh. Không tu cũng thấu thiên đình, tu mà lan trả Phật trời đâu dung. Thánh thần ghét kẻ bất chung, ghét đứa thất tiết, ghét loài thất phu. Ghét đứa dối thế rằng tu, ghét lũ làm biến cảo đầu ẩn thân. Dối gian quyền tới của người, đem về ăn uống vui cười nghinh ngang. Nó nói lên cốt ngọc hoàng, cốt ông Phật tổ, cốt bà Quan Âm, cốt ông hộ pháp Di Đà, cốt ông Di Lặc, cốt bà Tây Dương, chuẩn đệ Địa Tạng thập dương, quê hoàng yết đế thiên dương bốn vị. Lên cốt phục hy thần nông, mười tám la hán lại ông văn thù.
và làm hoàng đế thánh quân. Với hàng Phật tử vậy mà biết bao, lên cốt bát tiên ngũ hành, lên cốt bãi bà cổ phẩm thất nương. Tôi thấy chi xiết não nồng, Phật trời tiên thánh thiếu chẳng bao nhiêu. Cho nên dối thế hành hình, cây sao gốc mít kéo vào đặt tên Phật trời hữu ảnh vô hình. Thánh thần cũng vậy mới là hoài linh. Trời xanh khắp cả thế gian, xanh nhân, xanh vật, xanh dài cỏ cây, quá xanh khắp hết đông tây, núi non sông biển chỗ này chỗ kia. Lại xanh tam giáo tam quân, lại xanh ba cõi rõ ràng nào sai. Nhất là cõi thượng thiên thai, nhì là chung giái cõi trần dương gian, ba là hạ giái diêm quang, thập dương ngũ vị quảng hàng âm nhân. Diêm dương có kiến nguyệt đài, người phàm mắt thịt tối tâm nào tường. Sao dám vô thế ngạo đời, lên cốt Phật trời tội đáng hay chưa. Cạo đầu vô thế nào vừa, vào ở nhà chùa gạt chúng nuôi thân. Hơi nào mà nói chuyện trần, cúi đầu lại Phật lại thần lại tiên. Lại trong thác tổ cổ quyền, lại lên cõi thượng lại miền tiên cung. Lại cõi thập điện long dương, cầu cho cha mẹ của quyền tổ tông. Cầu cho thánh chúa của trùng, cầu cho trai gái rùng rùng tu thân. Cầu cho ba tánh còn đông, cầu trái chung hiếu hết lòng thiện lương. Cầu cho gái giữ tiết chinh, cầu cho thiên hạ bốn phương thiện từ. Khuyên trong lục quốc gia nhu, vạn dân ba tánh ráng tu mà nhờ. Đời này như cá chạy lờ, trên trời dưới đất bốn phương luân hồi. Tu cầu trời Phật thánh thần, mở ra trống trải vô hồi thảnh thơi. Dương gian ai chống nổi trời, cho nên hung dữ nhiều lời khi chê. Luân hồi xem thấy nào ghê, làm châu làm chó nhiều bề thiết tha. Làm tôi làm mỗi người ta, sanh ra châu ngựa tội ta đền bồi. Tôi thấy thật rất thương ngôi, hỏi đồng cha án thấy thôi hải hùng. Ác nhân sự an quyết,
bồn chẳng ngại chẳng thảo đâm say nấu dầu. Xác nhân chặt khúc phân thây dạng dầm hãm hiếp sở nai lăng trì. Bội phu gái chẳng kể chồng a tỳ hắc ám còn trong nỗi gì. Chữa quan mà giết hai nhi xử tội dễ thì bại sản tán gia. Làm con cãi mẹ cãi cha bội sư phản chúa nghịch mà đệ huynh. Kiếm đau đâm sẽ nát mình khi dễ thiên đình mắc tội lội ao. Chế trong tinh tú ngũ hành mắc hàng ngũ vị ai xin đặng nào. Tôi đã nguyện giữa Phật trời cứu kẻ tu niệm cứu người hiền lương. Nói cho trai gái đặng tường tôi hành ghê gớm mỗi đường nhòm ghê. Thôi chớ có nói dòng dài Phật trời chẳng dĩ những người tà gian. Nam mô tam giáo bảo toàn tam quân tam phẩm tam quan thánh thần. Độ người chung giới đức nhân cúi đầu bái tạ Phật thần lùi chân. Tạ tự thanh tử tôn sư tôi xin trở lại tháo lư diễn hành. Thầy ngồi trên đánh mây xanh tôi xin đạp sỏi dày xanh giáo dân. Cuối sinh bá tánh đồng tâm cầu cho bá tánh dưới trần hiền lương. Cầu cho bá tánh bốn phương vô tai tịnh sự an khương thái bình. Tôi đâu có nể nhọc nhằn cầu cho ai nấy giữ gìn lời răng. Thân tôi tuyệt tự nhất thân vô hậu kế đại có bằng ai đâu. Huệ lưu xét hết càng sâu mất mài bút ký quận châu chớ phiền. Đọc coi đâu có tốn tiền cổ tích lưu truyền chẳng phải chuyện kim. Bấy lâu phong cảnh giáng niên bây giờ tới hỏi lưu truyền gần xa. Huệ lưu lục tự trao ra cầu cho thiên hạ trẻ già tu thân. Nam mô tam giáo chứng minh độ người thiện nghiệp. Nam mô A Di Đà Phật. Hết cuốn thứ 11. Tiếp kệ. Niệm Phật có bốn thần linh thường thường báo hộ bên mình mộ khang. Niệm Phật tật bệnh tiêu tan như xương tan tác như hồ nước trong.
niệm Phật thời giữ tấm lòng, lòng đừng trao chát mắt dòng gian nan. Niệm Phật cực lạc hân hoan, ta bà khổ não giàu sang mấy hồi. Niệm Phật muôn việc đều thôi, chớ ham siêu niệm luân hồi khốn thay. Niệm Phật thì phải ăn cần, thức khuya dậy sớm tay lần hột châu. Niệm Phật nhớ chữ Bồ Đề, ơn thâm phải trả nghĩa sâu phải đền. Niệm Phật thọ mạng tăng long, cứu quyền thất tổ đặng về Tây Phương. Niệm Phật nhớ chữ từ bi, gian tham bất bất si si dừa dừa. Niệm Phật nhiều người không ưa, những người có tánh thuở xưa tới giờ. Niệm Phật sen nở đợi chờ, cây nào bông nấy bốn mùa tốt tươi. Kể từ phát nguyện Tây Phương, làm bài kệ bái để thường sướng ca. Mười phương cõi Phật ta bà, Phật dương thứ nhất Di Đà lớn thay. Cõi qua cõi Phật cao dài, ao sen chính phẩm độ nay phạm trần. Tôi tính cùng Phật gửi mình, một bề lánh dữ làm lành mà thôi. Phước làm như thế đắp bồi, giữ cho lòng vẹn chịu mới không rời. Dặn lòng niệm Phật mấy người, cầu cho thiên hạ bằng nay thái bình. Cầu cho Phật tổ chứng minh, Quan Âm Bồ Tát ánh linh dấn vào. Di Lạc Phật tổ Nam Tào, chuẩn đề thiên mẫu thiên tào chứng minh. Thiên thủ hộ pháp linh, chứng cho đệ tử cầu sinh giữa trời. Nam mô A Di Đà Phật. Niệm ba lần. Niệm Phật vui thú thảnh thơi, buồn sầu giải hết mặt người cười chê. Niệm Phật nhớ chữ ban đầu, cứu quyền thất tổ đặng về Tây Phương. Niệm Phật Phật độ bảo toàn, lần tay có Phật sao không chịu dò. Niệm Phật chớ khá quán người, dầu ai hung ác ta thì thiện tâm. Niệm Phật nhiều kẻ vô nhân, quả tai thì niệm hết dần lại thôi. Niệm Phật không tốn đồng tiền, niệm Phật thoát khỏi những điều bi ai. Niệm Phật có Phật Như Lai, bình an yêu quái ẩn hình trong thân.
niệm Phật thì phải bỏ tà khỏi nơi tai họa, sao dân không dò. Niệm Phật Phật độ ăn cần, lâm cơn nguy hiểm có người cứu an. Niệm Phật đừng có trách than, cũng đừng oán giận cừu hờn với ai. Niệm Phật có Phật giảng lai, lâm cơn nạn tám Phật sai cứu mình. Niệm Phật phải sửa tánh tình, ăn ngay ở thẳng chớ tình phan ngang. Niệm Phật bỏ tánh nghìn ngang, tu nhân tích đức Phật sai rước về. Niệm Phật Phật độ nhiều bề, gặp cơn tai họa chớ hề hại thân. Niệm Phật đừng có kể công, dầu lắm tai họa cũng không lụy mình. Niệm Phật thì phải chí tình, ơn cha nghĩa mẹ giữ gìn căn phân. Niệm Phật phải giữ tứ ân, ơn nhà nợ nước sử phân trọn nghề. Niệm Phật tập tánh từ bi, đảo vợ nghĩa chồng chớ có nại nhau. Niệm Phật hâm úp cháo rau, thương người tàn tật sang giàu đừng ham. Niệm Phật đừng muốn tiền ngàn, xa cờ mã não ai màng làm chi. Niệm Phật tàn tật đừng khi, nửa sao mắt đỏ hơn thì người ta. Niệm Phật bỏ tánh gian tà, cũng đừng ham sắc ham qua làm gì. Niệm Phật đừng có sân si, thấy người mắc nạn khá đi cứu người. Niệm Phật đừng có quán cừu, đừng đem lòng ác hại người chẳng nên. Niệm Phật giữ giả cho bền, ơn thầy nghĩa bạn chớ nên sai lầm. Niệm Phật Phật hiện vào tâm, tam bành lúc tạp giúp mình đặng đâu. Niệm Phật bỏ tánh câu mâu, thì sao mới đặng một câu thanh nhàn. Niệm Phật khỏi hết tai nạn, nói cho già trẻ đặng tàn căn nguyên. Niệm Phật Phật độ hiển nhiên, gặp cơn bão loạn đặng yên thân mình. Niệm Phật phải tưởng thần linh, cũng đừng khinh dễ mà mình lụy thân. Niệm Phật thương hết thế trần, giàu nghèo thì cũng nhân nhân là người. Niệm Phật khổ hải bằng mười, chỉ công gắng đặng thì mình mới nên. Niệm Phật giữ giả cho bền, ơn đền nghĩa trả dưới trên thuận hòa. Niệm Phật Phật chẳng ở xa, chỉ công cầu nguyện Phật mà hiện cho. Niệm Phật thì đang ấm no, khỏi nơi đối lạnh mà lo nổi gì. Niệm
Phật có Phật dắt đi, coi non coi núi coi thời bồng lai. Niệm Phật Phật cứu, hoài hoài khỏi nơi lao khổ nào ai thấy rài. Niệm Phật tai quả cũng bay, nói cho già trẻ giữ nay mà nhờ. Trẻ già đừng có nghi ngờ, việc đời ngó thấy bây giờ tới đây. Mấy bài khuyên khắp đông tây, nói cho nam nữ đặng hay giữ mình. Nếu ai mà chẳng có tin, rồi sao mang quả chớ tình trách than. Quê lưu diễn nghĩa mấy hàng, cầu cho già trẻ luận bàn tu thân. Cuộc đời xem thấy hầu gần, có buồn thời đọc tai ương khỏi lầm. Đọc rồi phải niệm ba câu, có biển câu niệm khẩn cầu dưới đây. Nam mô năng cứu khổ cứu nạn cho vạn dân ba tánh Bồ Tát Ma Tát. Nam mô năng cứu khổ cứu nạn cho vạn dân.